Quý vị và các bạn đang theo dõi trên kênh Tin Tức Mới và sau đây xin mời quý vị và các bạn chúng ta cùng điểm qua các phần tin mới nhất trong ngày nhé. Xót xa trước bức tâm thư đau lòng của ca sĩ Mạnh Quỳnh gửi Phi Nhung sau khi cô ra đi mãi mãi. Mạnh Quỳnh Phi Nhung vốn là cặp đôi tri kỷ, vô cùng ăn ý hai người đã biểu diễn cùng nhau tới 20 năm, trở thành cặp song ca hoàn hảo. Sau mặt khán giả, lễ ra kế hoạch ban đầu, ca sĩ Phi Nhung sẽ về Mỹ để biểu diễn cùng Mạnh Quỳnh trong một live show ca nhạc. Nhưng rồi cô mắc Covid-19 nên không thể tới Mỹ, Mạnh Quỳnh được ban tổ chức xếp hát đôi cùng ca sĩ khác. Theo đúng kịch bản chương trình và khi giới thiệu, Mạnh Quỳnh đã nói nhầm tên Phi Nhung. Khán giả chẳng ai trách Mạnh Quỳnh vì điều đó, mà cảm xúc vì Mạnh Quỳnh gắn bó, thân thiết với Phi Nhung vô cùng, đã quên đứng bên cạnh trên sân khấu. Đến khi Phi Nhung ra đi mãi mãi, Mạnh Quỳnh đã có tâm sự với một vài đồng nghiệp rằng thời gian này anh chỉ hạn chế song ca cùng các ca sĩ nữ khác vì e ngại lời nhớ đến Phi Nhung hoặc gọi nhầm tên cô. Mạnh Quỳnh cùng thừa nhận không có ai thay thế Phi Nhung trong những ca khúc làm nên tên tuổi của cả hai. Nên anh đã chia sẻ những video ghi hình tiếp tục biểu diễn chung với Phi Nhung để khán giả xem nhớ đến cố ca sĩ. Trong tâm thư mới đây trên trang cá nhân, Mạnh Quỳnh cùng hứa rằng anh sẽ cố gắng hết khả năng để thực hiện những điều đó. Nói với linh hồn của Phi Nhung, dù khó khăn hay vất vả bao nhiêu đi nữa, tuy chưa biết Mạnh Quỳnh hứa những gì với Phi Nhung, nhưng khán giả đều cảm động với tình cảm tri kỷ của cả hai người. Hứa với Nhung rồi tôi sẽ mạnh mẽ, lạc quan, năng động và siêng năng. Không có lời nữa, tôi sẽ thực hiện lời của Nhung mà sống trọn vẹn với khán giả. Tôi sẽ cố gắng dù biết mình không thể nào lập khoảng trống của Phi Nhung. Trong lòng khán giả yêu thương Nhung, tôi hứa nếu có làm thêm ca khúc mới vì Nhung, tôi sẽ sáng tác những bài thật tươi trẻ, đầy sức sống, lạc quan hơn. Những gì tôi hứa trước vong linh của Nhung, tôi sẽ làm bằng khả năng, dù khó khăn hay vất vả đi bao nhiêu nữa, anh bộc bạch. Mạnh Quỳnh xúc động bày tỏ, xưa nay tôi luôn sống an phận, chỉ biết sống vì gia đình và làm nghệ thuật. Tôi chưa từng hơn thua, canh ghét và làm mất lòng ai, dù là một đứa trẻ hay làm điều gì đó để trục lợi cho bản thân mình. Phi Nhung, Mạnh Quỳnh được khán giả biết đến là hai giọng ca ăn ý tại các sân khấu hải ngoại. Cả hai biểu diễn trên sân khấu đến ngoài đời. Phi Nhung từng nói rằng, Mạnh Quỳnh chính là người tình không bao giờ yêu và người chồng không bao giờ cưới. Hơn 20 năm đồng hành cùng nhau trên nghệ thuật, cả hai từng ghi dấu ấn các ca khúc Căn nhà màu tím, Sầu tím thiệp hồng. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Nếu thích, hãy like và share. Và đừng quên bấm nút đăng ký tại đây để xem thêm nhiều video hấp dẫn hơn của chúng tôi. Xin chào và hẹn gặp lại.